Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một món bánh được làm từ bột nếp vô cùng mềm dẻo, kết hợp với phần nhân khoai môn bùi bùi béo béo. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân trước. Hana sử dụng 300g khoai môn gọt vỏ, rửa thật sạch, sau đó cắt nhỏ. Đổ ngập nước, thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ nấu cho tới khi khoai mềm hoàn toàn. Sau khi khoai mềm hoàn toàn thì mình sẽ vớt ra ngoài và dùng nĩa hoặc là dùng muỗng tán nhuyễn. Cô bác, anh chị và các bạn có thể tán trực tiếp, không cần phải qua rây giống như của Hana. Vì Hana muốn phần nhân của mình được mịn đẹp nên dùng rây. Kế tiếp, mình sẽ bắt một cái chảo chống dính lên bếp, đun mỡ lửa vừa và nhỏ, cho hết phần khoai vào. Để tạo qua khoai có màu tím đẹp, Hana sử dụng thêm 1/4 chén nước lá cẩm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua. Sau đó mình sẽ trộn đều cho hỗn hợp khoai và nước lá cẩm thật là hòa quyện. Thêm vào 120g đường cát, 1 muỗng canh dầu ăn. Mình vừa đun mình vừa khuấy cho tới khi đường tan hoàn toàn, hoặc là cho tới khi hỗn hợp hơi sệt lại. Thời gian khuấy của Hana khoảng 15 phút, tùy theo cô bác, anh chị và các bạn để lửa lớn hay lửa nhỏ. Sau 15 phút, mình sẽ rây vào 15g bột bánh dẻo. Tiếp tục khuấy đều, thêm khoảng 5 phút nữa. Cô bác, anh chị và các bạn mình làm nhân này, nó sẽ không cứng giống như nhân bánh trung thu mà hơi mềm một xíu. Phần nhân này sau khi làm xong rất là mềm và dẻo, đặc biệt là có vị ngọt vừa phải. Sau 5 phút thì mình sẽ tắt bếp và để khoai qua một bên cho khoai nguội bớt. Sau khi khoai nguội bớt thì mình sẽ cho khoai vào túi bắt kem hoặc là túi ni lông, bọc kín lại và cho vào tủ lạnh ít nhất 30 phút trước khi dùng. Bây giờ thì mình sẽ đi chuẩn bị phân bột. Để làm bột màu xanh, Hana sử dụng 150g bột nếp, 30g bột tan mì, 50g đường cát và 1/4 muỗng cà phê muối. Khuấy đều hỗn hợp. Bột tan mì giúp cho bánh được trong và dai hơn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể sử dụng bột bắp, nhưng phần bánh sẽ không được mềm dẻo bằng. Tiếp tục cho vào 210ml sữa tươi không đường. Mình khuấy đều cho hỗn hợp thật là hòa quyện. Và sau cùng cho thêm vào 25g bơ lạc đun chảy. Để tạo màu xanh cho phân bột, Hana sử dụng 1 muỗng cà phê bột trà xanh, 2 muỗng cà phê nước nóng. Khuấy cho hỗn hợp bột và nước thật là hòa quyện. Sau đó cho vào tô bột khuấy đều. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng cho trực tiếp bột trà xanh vào, vì mình làm như vậy thì phần bột sẽ bị lợn cợn, nhìn không đẹp.
Để giúp cho bánh được mịn đẹp thì mình sẽ lượt bột qua rây. Dùng giấy bạc bọc kín dĩa bột lại để tránh bị nước nhiễu làm ướt mặt bột. Trong thời gian chuẩn bị bột thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Sau khi nước sôi thì mình sẽ cho dĩa bột lên hấp ở lửa vừa khoảng 25 phút. Sau 25 phút thì mình sẽ lấy bột ra ngoài. Dùng một cái phới dẹp hoặc là cái giá để trộn đều bột lên và để bột nghỉ khoảng 10 phút cho bột nguội bớt. Để nhồi bột không bị dính tay và được dễ dàng hơn thì mình sẽ cho hết phần bột nếp vào trong một cái túi ni lông hoặc là một cái túi zip. Sau đó nhồi tới khi thành một khối dẻo mịn là đạt. Và đây là thành phẩm bột của Hana vừa nhồi xong, mặt bột rất là bóng đẹp và dẻo mịn. Cho bột trở lại túi và mình sẽ bọc kín, cho vào tủ lạnh ít nhất khoảng 1 tiếng. Mình cho vào tủ lạnh, một chút mình lấy ra tạo hình sẽ dễ dàng hơn. Sau khi chuẩn bị xong phần bột màu xanh, mình sẽ tiếp tục làm bột màu trắng cũng giống như vậy. Sau 1 tiếng thì mình sẽ lấy khối bột ra ngoài. Lấy ra ngoài một ít bột màu xanh, sau đó mình sẽ lăn dài và cán dẹp. Phần bột cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ cán dày khoảng 0,5 cm. Mình đừng cán mỏng quá hoặc dày quá, bánh sẽ không đẹp và ăn không ngon. Chiều dài thì tùy thuộc vào khối bột cô bác, anh chị và các bạn lấy nhiều hay lấy ít. Chiều ngang thì Hana cán khoảng 6 cm. Bây giờ thì mình sẽ lấy phần nhân trong tủ lạnh ra. Nhân để trong tủ lạnh thì rất dễ tạo hình. Đầu miệng túi bắt kem của bác, anh chị và các bạn mình sẽ cắt khoảng 2 cm là vừa. Mình sẽ bóp phần nhân dài theo phần bột, sau đó dùng tay túm mép bột lại. Với phần bột màu trắng, mình cũng sẽ làm tương tự phần bột màu xanh. Để cô bác, anh chị và các bạn dễ thấy thì Hana không đeo bao tay. Vì nếu đeo bao tay thì phần bao tay sẽ che lại hết, không nhìn thấy rõ. Sau khi tạo hình xong thì mình sẽ áo mỏng một lớp bột bánh dẻo, sau đó lăn đều lại.
Để cắt bánh được đẹp và dễ dàng thì Hana không dùng dao mà dùng chỉ để cắt. Chiều dài bánh tùy theo cô bác, anh chị và các bạn thích dài hay thích ngắn. Và đây là phần bánh Hana vừa làm xong. Phần bột bên ngoài rất là dẻo mịn, phần nhân thì bùi bùi béo béo. Bánh này cô bác, anh chị và các bạn để qua ngày hôm sau vẫn mềm dẻo mà không bị khô cứng. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.